Sau đây là kết quả xổ số Cần Thơ thứ tư ngày 19 tháng 6 năm 2024. Giải 8 trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 1, 5. Giải 7 trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 2, 9, 1. Giải 6 trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 6394, 9868, 6832. Giải 5 trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 1205. Giải 4 trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 81664, 29148, 61818, 37866, 79329, 54158, 06896. Giải 3 trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 63840, 49729. Giải nhì trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 50095. Giải nhất trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 04771. Giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 897704. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 897704.